bạn, welcome back to Trendy Sunflower Channel. Đối với các bạn mà mới đến channel của mình thì mình xin tự giới thiệu, mình tên là Nguyên Anh. Mình chuyên làm các video về trị mụn, thâm, sẹo rỗ, chăm sóc tóc, ăn sạch, ăn uống healthy hay là thời trang vừa túi tiền. Và vì mình đang sống ở San Francisco, California nên mình sẽ có cơ hội để trao đổi và chia sẻ cho các bạn các vấn đề về con người, cuộc sống, nhà ở, rồi thuê nhà hay là các vấn đề về du học, học master. Trong video đầu tiên thì mình cũng đã chia sẻ sơ qua 5 lý do tại sao mà các bạn nên follow channel của mình. Vì vậy nếu mà bạn cảm thấy những vấn đề mà mình đang làm và sẽ làm sắp tới có thể giúp ích cho bản thân thì hãy subscribe channel của mình nha. Mình có hứa với các bạn là mình sẽ làm 10 video tương đương với 10 phần, chia sẻ tất tần tật những kiến thức hay kinh nghiệm của mình về trị mụn trong lúc trị mụn và sau khi trị mụn. Thì đây chính là video đầu tiên trong series 10 video đó. Trong video lần này thì mình sẽ nói về lý do tại sao mà các bạn không bao giờ hết mụn. Let's keep watching. Ok, để chữa bất kỳ thứ gì thì mình nên chữa từ gốc. Even better hơn là mình làm sao để có thể ngăn chặn nó trước khi nó xảy ra. Giống như ông bà ta thường nói, phòng bệnh hơn chữa bệnh gì đó. Vậy thì bạn có biết nguyên nhân do mình bị mụn là do đâu không? Video lần này mình sẽ không cover hết tất cả các nguyên nhân bị mụn mà chỉ tập trung vào một nguyên nhân chính mà mình nghĩ đó cũng là nguyên nhân chung của gần hơn 80% các bạn bị mụn. Nhất là các bạn trai, bạn gái trong độ tuổi dậy thì nữa. Thì đó là gì? Đó chính là mụn nội tiết tố. Nghe quen lắm phải không? Nhưng mà các bạn hiểu được nó bao nhiêu? Mụn nội tiết tố là một trong những nguyên nhân mụn mà nan y nhất đối với mình. Vì nó giống như là một bệnh không bao giờ chữa được vậy đó. Và da mặt mình sẽ không bao giờ mà có thể sạch mụn 100% cả. Kiểu như rất là bức xúc luôn. Tại vì bất công quá, tại sao ông trời lại cho mình một cái làn da với lại cái nguyên do mà nó rất khó chữa như thế này, trong khi bạn bè rồi những người xung quanh ai cũng có da mặt láng ó rồi căng mọc mịn như Hàn Quốc vậy đó. Ok, vậy thì mình bị một nội tiết tố là do đâu? Là do cơ thể mình sản sinh ra quá nhiều hormone nam giới tên là testosterone. Anyway, do hormone trong cơ thể của mình nó hơi bị rối loạn hơn so với những người khác thì da sẽ tiết ra chất nhờn nhiều hơn, và đây là môi trường tuyệt vời để cho mụn sinh sôi nảy nở. Mình không có đào sâu hay đi về chi tiết về khái niệm về mụn nội tiết tố. Nếu mà các bạn quan tâm thì có thể Google để biết thêm chi tiết. Nhưng mà mình nghĩ cái mà các bạn muốn biết nhất đó chính là cái giải pháp để điều trị mụn nội tiết tố. Thì mình sẽ nói ngay sau đây. Có rumor nói là nếu mà phụ nữ đẻ thì sẽ hết mụn, tại vì khi đẻ thì mình sẽ thay máu hay là sao đó. Có thể là có người đã như vậy rồi và người ta share ra, hoặc là như thế nào mình không sure vì mình chưa đẻ, nên mình không thể nào khẳng định chắc định cho các bạn là cứ đẻ đã hết mụn đó. Even là nếu như mà mình có đẻ và mình hết mụn đi chăng nữa thì mình cũng sẽ không khuyên các bạn như vậy. Vì cơ thể mỗi người là khác nhau. Một phương pháp mà work với người này cũng có thể không work với người kia. Và cái lý do thứ hai nữa là nghĩ sao vậy, tự nhiên khuyên người ta đẻ đi để hết mụn. Thôi khó quá, dẹp đi, mình có cái này dễ hơn nè. Như là mình đã nói lúc đầu á, là chữa cái gì cũng phải chữa từ gốc. Nhiều bạn bị mụn á, thì cứ nghĩ là uống thuốc này thuốc kia vô hay là bôi cái này cái kia lên mặt thì sẽ hết mụn. Có đó, nó sẽ hết mụn trong vòng 1-2 ngày, 2-3 tuần gì đó, nhưng mà các bạn cũng sẽ bị nổi lại thôi. Thì cốt lõi của bị mụn nội tiết tố đó chính là làm sao để có thể kiểm soát được nội tiết tố ở trong cơ thể của mình. Thì cái giải pháp cơ bản nhất, dễ thực hiện nhất và rẻ tiền, an toàn nhất. Tại sao mà mình nói về cái vấn đề an toàn ở đây? Vì để điều khiển, để control được cái nội tiết tố trong người mình thì sẽ có khá nhiều cách. Không chỉ là cái cách mình sẽ sắp nói đến ngay sau đây, nhưng mà sẽ có những cách an toàn hơn và kém an toàn hơn.
Và mình bảo đảm với các bạn là trong 10 video này mình sẽ nói cho các bạn hết tất cả những cái cách mà mình đã trải qua để các bạn có thể tự so sánh và tự đưa ra quyết định cho chính mình. Và cái cách an toàn nhất mà mình muốn nói đến trong video này đó chính là chế độ ăn uống. Chế độ ăn uống có vai trò rất là quan trọng đối với việc bị mụn nội tiết tố. Muốn control được nội tiết tố thì trước hết bạn phải control được những thứ bạn ăn uống đưa vào cơ thể của mình. Tuy nhiên cơ thể mỗi người là khác nhau, thì làm sao để mình có thể biết được mụn của mình nó sợ gì và nó thích gì để mình tránh? Cách duy nhất để có thể biết được đó chính là các bạn phải theo dõi tình trạng da mụn thường xuyên của mình thôi. Mỗi khi mà mình ăn cái gì đó mà mình bị mụn, mà mình biết là mình ăn cái đó mình bị mụn, là mình phải nhớ để mình tránh, hiểu không? Rồi sau đây thì mình sẽ tóm gọn lại cho các bạn. Bên đây là những thứ mà mình nên tránh, hoặc là nếu được thì cắt luôn. Còn bên đây là những thứ mà mình nên ăn để có thể góp phần làm cân bằng nội tiết tố trong cơ thể. Rồi, vào ngay vấn đề chính, những thực phẩm mà mình nên hạn chế. Cái thứ nhất đó chính là đường và đồ ngọt. Thì nghe là thấy phát mệt rồi đúng không? Nhất là đối với các bạn mà hàm ngọt nữa, người ta gọi là có sweet tooth á. Tuy nhiên các bạn nên hiểu rõ hơn về cái việc là mình nên hạn chế đường và đồ ngọt ở đây là gì. Vì chất ngọt á, thì nó sẽ có rất là nhiều loại chất ngọt, và cái mà mình nói là các bạn nên tránh ở đây đó chính là cái chất ngọt mà nó có high level of glycemic. Glycemic là gì nhỉ? Không biết là rồi tiếng Việt là cái gì, nhưng mà glycemic level á, là cái level mà khi mà cái chất đường đó, cái chất ngọt đó đưa vào cơ thể của mình á, thì nó sẽ break down, nó sẽ tan ra nhanh hơn, và nó làm cho cái lượng đường trong máu của mình á, nó raise up, nó tăng rất là nhanh. Những cái loại đường như vậy á, có trong đường tinh luyện, đường trắng. Đây là cái loại đường có hại nhất. Tại sao? Nó sẽ làm ảnh hưởng rất là nhiều đối với nội tiết tố của mình. Nó gây kích ứng mà người nước ngoài gọi là inflammation. Nó sẽ làm tăng khả năng bị viêm mụn hơn rất là nhiều. Ví dụ như là bị tấy, bị đỏ, và làm cho cái nội tiết tố của mình không được ổn định. Vì vậy các bạn không nên, và có thể nếu được thì bỏ luôn, không dùng đường trắng, đường tinh luyện, hay là những cái loại đường mà có level of glycemic nó cao. Tại sao mà mình nói sâu hơn về cái vấn đề đường và chất ngọt như vậy? Vì các bạn có thể tìm thấy được chất ngọt ở trong rất là nhiều đồ ăn, thức uống, và không phải chất ngọt nào là nó cũng xấu, là nó cũng không tốt cả. Ví dụ như chất ngọt ở trong rau củ quả đi, đó là một cái chất ngọt tự nhiên, thì nó sẽ không có hại như là chất ngọt nhân tạo. Và hơn nữa là khi mà mình ăn rau củ quả thì nó còn cung cấp cho mình thêm nhiều vitamin. Và cái thứ hai đó chính là bột mì. Vì sao? Chất ngọt trong bột mì nó cũng có high glycemic level, giống như là đường tinh luyện, đường nhân tạo vậy đó, nên nó sẽ thúc đẩy quá trình phát sinh ra chất nhờn nhiều hơn, và đây là một môi trường hoàn hảo để cho mụn phát triển. Bột mì thì mình sẽ có trong bánh mì hoặc mì gói. Cái thứ ba đó chính là nếp. Trong tất cả những cái đồ ăn mà nên hạn chế thì nếp là cái thức ăn mà độc nhất đối với da mặt của mình. Kiểu như là một khi mà ăn vô là có thể lên mụn ngay và luôn đó. Các bạn đã nghe qua là khi mình bị thương thì mình nên hạn chế ăn nếp đúng không? Thì cái đó là nó có lý do của nó. Vì khi mà mình bị thương đi thì ăn nếp vào nó sẽ làm cho vết thương dễ bị viêm sưng và khó lành hơn. Cơ thể của mình á, nó hoạt động y chang như vậy đối với da mụn luôn. Đó là khi mà mình ăn nếp vô á, thì những cái vết mụn của mình á, nó trở nên sưng tấy rất là dễ. Đó là với những cái mụn mà đang có ha. Và nó kích ứng da mặt, làm cho nổi thêm những cái mụn mới nữa. Thứ tư đó chính là cà phê. Đối với tất cả những cái thực phẩm mà gây mụn á, thì cà phê hoặc là dark chocolate gây tranh cãi nhất, vì không phải ai cũng bị mụn bởi hai thành phần đó. Và khi mà mình sử dụng hai cái thành phần đó thì mình cũng đã pha chế nó theo một cái cách mà không phải là raw nhất, hay là không phải là nguyên bản của nó nhất rồi. Ví dụ như mình uống cà phê đi thì rất là ít bạn mà uống cà phê đen. Đa số tụi mình là sẽ phải pha cà phê với sữa, với đường là để làm cho nó ngọt hơn. Mình uống bạc xịu hay là kiểu vậy đó. Thì cà phê rồi cộng thêm vào những cái chất ngọt từ sữa, từ đường, da mặt mình sẽ không thể nào mà chịu nổi. Rồi xong đó, chóng mặt rồi đúng không? Tất cả những thứ mà không nên ăn đều là những thứ mà món tủ, món ruột mà mình thích ăn đó.
Thôi bây giờ để cho không khí positive lên một chút thì mình sẽ nói về những thứ mà mình nên ăn để có thể giúp ích cho việc cân bằng nội tiết tố. Thạch nhân được biết đến là một loại hạt rất là tốt cho sức khỏe vì nó có chứa nhiều protein và healthy fat, chất béo có lợi cho sức khỏe. Nhưng cái mà mọi người ít biết là nó cũng rất có lợi cho da mặt của mình. Vì sao? Nhân nó giúp mình điều khiển cân bằng cái lượng đường trong máu và nó làm giảm cái nội tiết tố nam testosterone. Thật sự luôn là khi mà sống ở bên Mỹ thì mình mới thấy là mọi người rất là chuộng và thích ăn almond. Không những là almond mà ăn hạt không mà còn là uống sữa hạt, uống sữa almond nữa, vì nó vừa tốt cho tim mạch, vừa tốt cho ăn kiêng mà lại còn có nhiều benefit cho da nữa. Thứ hai đó chính là bơ. Đây, mình nghĩ đây là món tủ của rất là nhiều bạn luôn. Và cái lợi ích của bơ thì mình nghĩ là rất là nhiều người biết đến rồi. Vì cũng tương tự như là almond đó, nó sẽ có rất là nhiều healthy fat, chất béo tốt cho sức khỏe. Bơ cũng có những cái chất làm cho da mặt mình giữ nước tốt hơn, làm cho da mặt không bị xịn màu hay là không bị khô. Còn có vitamin C, vitamin E hay là lutein. Đây là một chất mà nó có thể giúp cho mình kháng lại cái tổn hại của mặt trời trên da mặt. Tuy nhiên nha, cái thói quen ăn bơ của người Việt mình không hề healthy chút nào. Ăn bơ là anh phải dầm với lại sữa đặc, đúng không? Đó, hay là có người cho thêm đường vô nữa nếu mà muốn ngọt nữa. Thì rồi xong luôn. Bài toán thứ nhất của những cái avoid không nên ít là đường. Thứ ba đó chính là cá hồi. Cá hồi thì ngoài cái lợi ích cho tim và não ra thì cũng rất là có ích cho da mụn nữa. Vì trong cá hồi chứa rất là nhiều omega 3 axit đóng vai trò giống như là một bức tường để ngăn cản sự hình thành của cholesterol và hormone vậy đó. Và thứ hai là trong cá hồi cũng có những chất kháng viêm giúp làm dịu đi mụn hoặc là làn da bị mụn. Tiếp theo đó chính là probiotics, hình như là men tiêu hóa, phải không? Thường hay bán những cái men tiêu hóa ở nhà thuốc, hoặc là bạn có thể có men tiêu hóa ở trong da này. Các bạn cũng biết tác dụng chính của men tiêu hóa làm cho mình tiêu hóa dễ dàng hơn. Nếu như mà các bạn để ý thì mỗi lần mà mình bị táo bón rất là dễ bị nổi mụn. Nếu mà cơ thể mình mà bị táo bón, có nghĩa là nó bị nóng trong người khi mà mình có men tiêu hóa vào, nó sẽ làm giảm cái khả năng viêm của bụng cũng như là của da mặt. Vậy thì tại sao không ăn nhiều thực phẩm có men tiêu hóa nhiều hơn, đúng không? Vừa dễ dàng cho việc đi lại, vừa có lợi cho da mặt. Nói thêm một chút, cũng giống như là cái vấn đề về ăn bơ thì khi mà mình ăn yaourt, có những loại yaourt rất là ngọt tại vì người ta bỏ rất là nhiều đường trong đó. Các bạn hãy nên chọn những cái loại yaourt nó ghi là low fat, là có nghĩa là ít béo, ít ngọt, ít đường gì đó. Thấy cái chữ ít đường, ít ngọt, ít béo là quất thôi. Tại vì nếu mà nhiều đường, nhiều béo, nhiều ngọt thì chắc chắn nó sẽ dễ gây kích ứng và làm viêm da mụn nhiều hơn. Và thực phẩm cuối cùng trong list đó chính là broccoli, bông cải xanh, hay là những loại rau mà có lá màu xanh đậm. Thì tại sao? Vì những loại rau xanh này có khả năng giúp thận chuyển hóa tốt hơn cái chất gọi là estrogen, làm tăng cái khả năng sản xuất ra collagen. Mà các bạn biết đó, collagen rất là quan trọng để có thể tái tạo da và cũng như là làm cho da trở nên săn chắc nhất. Đối với người Việt Nam khi mà mình ăn rau thì mình nấu lên. Nếu mà mình nấu rau lên như vậy thì mình đã làm chín nó, đồng thời mình cũng đã giết chết đi những cái vitamin và minerals có ở trong rau củ quả rồi. Trong khi ở bên đây thì người ta thường ăn rau củ quả là người ta ăn salad trộn, thì như vậy mình ăn thực sự là nó sẽ raw, phải ăn sống thì mình mới có thể giữ được nguyên những cái chất vitamin mà mình mong muốn là hấp thụ được trong cơ thể. Tuy nhiên là salad thì không phải là ai cũng thích cả, thì có một cách đó chính là ép nước rau củ quả trái cây bằng phương pháp cold pressed juice, là bằng phương pháp ép lạnh. Các bạn có thể lên trên mạng search phương pháp ép lạnh với phương pháp mà xay ép bình thường, vì nó nói chung là nó, nếu mà muốn nói về ép lạnh thì mình sẽ nói về một bài khác chứ không phải nói ở trong đây. Tuy nhiên phương pháp ép lạnh là phương pháp làm sao để mình giữ nguyên được cái dưỡng chất ở trong rau củ quả một cách tốt nhất khi mà mình đưa vào cơ thể. Mình có đầu tư một cái máy ép lạnh và thông thường thì chắc là một tuần khoảng 2 ngày gì đó, nếu mà mình rảnh rỗi thì mình sẽ ép một lần là vài ngày, uống vài ngày luôn. Mình biết là ở Việt Nam có rất là nhiều quán phục vụ đồ uống ép lạnh rồi, ví dụ như là Eppress Juice hay là một số quán khác nữa. Chất lượng của nước ép rất là đảm bảo
chứ không phải như là mình mua ở ngoài lề đường là người ta cho đá vào, người ta cho quá là nhiều đường. Bằng cách này á, thì mình sẽ có thể hấp thụ được một cái số lượng vitamin và minerals lớn từ rau củ quả còn sống nha. Cái core, cái quan trọng nhất á, là còn sống. Rồi xong đó, do and don't. Nghe tự như dễ lắm ha, kiểu này ai cũng biết rồi, nói chi nữa. Nhưng mà nhiều người và even là cả mình đi chăng nữa đều thiếu một cái yếu tố quan trọng, đó chính là discipline, là nguyên tắc, là cái sự kiên trì để theo đuổi cái chế độ ăn uống hiệu quả. Giống như là mình sử dụng mỹ phẩm thôi, mình cần phải thời gian 1 tuần, 2 tuần, even là 1 tháng để cơ thể mình thích nghi và show ra được cái result. Xong rồi, đây là những điều cơ bản và dễ làm nhất trong quá trình điều trị mụn nội tiết tố. Nếu mà bạn thích cái video này hoặc là cảm thấy lời khuyên của mình có ích thì hãy like hoặc là dislike hoặc là whatever, so that you are here. Và để theo dõi cũng như là nhận được những update về các cái video sắp tới thì các bạn hãy subscribe vào channel của mình nha. Như trong video mình cũng có nói, điều chỉnh chế độ ăn uống là một trong những cách cơ bản, dễ làm, tiết kiệm, an toàn nhất. Tuy nhiên cũng sẽ có những cái cách khác không kém hiệu quả, đó chính là uống thuốc để trị mụn. Thì trong video thứ 2 sắp tới thì mình sẽ nói về uống thuốc trị mụn, và bật mí luôn là sẽ có những thông tin về thuốc tránh thai, liệu uống thuốc tránh thai có hiệu quả hay không và uống như thế nào cho đúng cách. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian xem video của mình. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sắp tới. Stay Flossom, stay Flossom, stay Flossom.